cũng đỏ vậy. Mình dặn tôi đấy biết không? Người yêu đồng chí là bao tuổi đấy? Ít. 22 tuổi. Biết là ít rồi. Tán nào tán khéo thế. Thêm hai đời vợ mà. Thế là tán hơi khéo đấy. Thể hiện tình yêu này khả năng của người về cưới luôn. Cưới chưa? Cưới rồi á?